Bà chào cháu. Bà ơi, cháu về xem cái xe cũ của bà ấy, còn không ạ? Còn cái xe cũ bà vẫn còn nhưng mà lâu lắm không được, không hỏng rồi, không đi được rồi cháu ạ. Vâng. Thế bà để ở đâu ạ? Bà để ở ngoài chuồng trâu đấy cháu ạ. Ừ. Ngoài chuồng trâu ở dưới đấy. Bán luôn. Vâng, bà để cháu xem nữa. Cháu cứ xem đi. Xem có lấy được thì cháu cũng lấy. Lâu quá cũng thấy vướng chỗ rồi, cháu xem được cháu lấy được thì cháu lấy đi. Vâng. Vướng chỗ lắm rồi. Hết hơi rồi bạn. Được. Cái này phải hộ nhau dắt ra ngoài mới được. Đưa bạn. Đây, xem nào. Xe hỏng nhiều quá bà, cái này về cháu sửa mất nhiều tiền, xong nó phải thay nhiều đồ ấy. Vâng. Bà bớt cho cháu nhá. Vâng. 1 triệu nhá. Vâng, cũng được, bà cũng đang cần bán, không để nó vướng chỗ lắm, đi lại không có chỗ đi lại nữa. Bà hộ cháu đẩy lên chỗ dốc này một tí nhá. Vâng, vâng, bà các hộ cháu phải để nữa. Xuống cái chỗ hụm đi rồi đấy. Vâng. Ây dồi, không có hơi không đi bạn. Được rồi bà đi về đi. Cháu chào bà nhé. Cháu về đây.